Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 10 tháng 7 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 4. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 9, 9. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3669, 3630, 1743. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0277. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 21359, 99804, 77585, 96171, 34111, 61073, 21048. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 63569, 99790. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 27495. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 92574. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 188761. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 188761.